Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa một vùng đất băng giá, nơi những sinh vật khổng lồ từng thống trị hành tinh. Cách đây hơn 1 triệu năm, kỷ Pleistocene là thời kỳ của những con thú khổng lồ, từ voi mammoth khổng lồ đến cọp răng kiếm đáng sợ. Trái đất khi đó trải qua nhiều kỳ băng hà khắc nghiệt và những loài động vật kỳ lạ xuất hiện, nhiều loài trong số chúng là phiên bản khổng lồ của các loài ngày nay. Nhưng rồi, khoảng 11.000 năm trước, hầu hết những gã khổng lồ này biến mất. Liệu đó là do biến đổi khí hậu hay con người chính là nguyên nhân? Hôm nay các bạn hãy cùng mình khám phá 10 quái thú khổng lồ đã từng ngự trị kỷ băng hà. Và để cổ vũ mình, các bạn đừng quên ủng hộ mình bằng một like và đăng ký kênh nhé! 1. Gấu mặt ngắn khổng lồ. Gấu mặt ngắn khổng lồ là một loài vật cực kỳ đáng sợ đối với bất kỳ con người cổ đại nào. Đây là loài ăn thịt trên cạn lớn nhất từng sống ở Bắc Mỹ kể từ thời khủng long. Khi đứng trên 4 chân, nó cao khoảng 1,8 mét ở vai và có thể đạt hơn 3,3 mét khi đứng thẳng. Nó có đôi chân dài bất thường và một cơ thể ngắn, có lẽ để tăng sức bền hơn là tốc độ. Loài gấu này được gọi là mặt ngắn vì có chiếc mũi nhỏ, tạo nên diện mạo đặc trưng. Chúng tồn tại ở Bắc Mỹ gần 1 triệu năm, cùng với những kẻ săn mồi khổng lồ khác như sư tử Mỹ. Nguyên nhân tuyệt chủng của chúng vẫn là một bí ẩn, nhưng một số nhà khoa học tin rằng biến đổi khí hậu, sự cạnh tranh gia tăng hoặc việc bị con người săn bắn có thể là nguyên nhân. 2. Glyptodon. Glyptodon là họ hàng khổng lồ của con tatu ngày nay. Nó có kích thước và trọng lượng tương đương một chiếc Volkswagen Beetle, nặng từ 800 đến 840 kg. Loài vật này có lẽ đã di cư từ Nam Mỹ sang Bắc Mỹ qua eo đất Panama. Sau khi đến khu vực này khoảng 2 triệu năm trước, Glyptodon phát triển mạnh ở vùng ven biển Texas và Florida ngày nay. Tuy nhiên, chúng tuyệt chủng khoảng 10.000 năm trước. 3. Voi răng mấu. Voi răng mấu hay còn gọi là mastodon xuất hiện ở Bắc Mỹ khoảng 15 triệu năm trước qua cầu đất Bering, trước loài voi mammoth. Chúng nhỏ hơn voi mammoth, với kích thước tương đương voi hiện đại, con cái cao khoảng 2,1 mét và con đực có thể đạt 3 mét. Chúng nặng tới 6 tấn và có răng hàm hình nón giúp nghiền lá cây, cành cây. Không giống voi mammoth, mastodon có cặp ngà dài và cong, có thể dài tới 4,8 mét. 4. Lười đất khổng lồ. Lười đất khổng lồ còn được gọi là Megatherium, là một sinh vật khổng lồ sống ở châu Mỹ trong kỷ băng hà. Nó là một trong những loài động vật có vú trên cạn lớn nhất từng tồn tại, có họ hàng với loài lười ngày nay, nhưng cũng có quan hệ xa với thú ăn kiến và tatu. Trong khi loài lười hiện đại nhỏ bé và sống trên cây, Megatherium sống trên mặt đất và có thể nặng tới 4 tấn, đứng cao 3,6 mét khi chống hai chân sau. 5. Hải ly khổng lồ. Hải ly khổng lồ là loài có kích thước tương đương một con gấu, sống ở Bắc Mỹ trong kỷ Pleistocene. Nó nặng khoảng 100 kg và có hai điểm khác biệt chính so với hải ly ngày nay. Thứ nhất, nó không có đuôi hình mái chèo mà có đuôi dài và hẹp giống chuột xạ. Thứ hai, răng cửa của nó dày và cong nhưng không sắc bén như răng hải ly hiện đại. Hai loài hải ly khổng lồ đều tuyệt chủng khoảng 10.000 năm trước, có thể do sự cạnh tranh từ hải ly hiện đại và sự thu hẹp môi trường sống. 6. Cọp răng kiếm. Cọp răng kiếm hay còn được gọi là Smilodon, loài mèo khổng lồ này sống ở Bắc và Nam Mỹ trong kỷ Pleistocene. Nó có kích thước tương đương hổ Siberia ngày nay, nặng từ 160 đến 280 kg. Răng đanh trên của nó có thể dài tới 20 cm và có lẽ được sử dụng để đâm và cắt con mồi, bao gồm các loài động vật ăn cỏ lớn như mastodon. Dù có vẻ ngoài đáng sợ, cọp răng kiếm thực tế có lực cắn yếu hơn so với mèo lớn hiện đại. Thay vào đó, nó dựa vào cơ cổ cực khỏe để đâm răng vào con mồi. 7. Sói khổng lồ. Sói khổng lồ là một thành viên đã tuyệt chủng của họ nhà chó, sống vào cuối kỷ Pleistocene. Ban đầu, các nhà khoa học cho rằng nó có họ hàng gần với loài sói hiện đại, nhưng nghiên cứu mới cho thấy chúng thuộc về một nhánh khác đã tách ra cách đây gần 6 triệu năm. Sói khổng lồ là loài săn mồi đáng gờm,
dài gần 1,5 mét từ đầu đến đuôi và nặng từ 68 đến 90 kg, lớn hơn khoảng 25% so với loài sói lớn nhất ngày nay. 8. Báo Mỹ. Báo Mỹ có chiều cao khoảng 84 cm tính từ vai và nặng khoảng 71 kg, chỉ nhỉnh hơn một chút so với báo Guêpa hiện đại. Tuy nhiên, loài này có chân ngắn hơn, giúp nó leo trèo tốt hơn là chạy nhanh. Điều thú vị là báo Mỹ có quan hệ gần gũi với báo sư tử và báo núi hơn là với báo Guêpa. Các nhà khoa học tin rằng sự tương đồng về ngoại hình giữa báo Mỹ và báo Guêpa là kết quả của tiến hóa hội tụ, khi các loài không có quan hệ gần gũi nhưng lại phát triển các đặc điểm giống nhau do sống trong môi trường tương tự. 9. Tê giác lông mượt. Loài tê giác đã tuyệt chủng này từng phổ biến khắp châu Âu và châu Á trong kỷ Pleistocene và tồn tại cho đến cuối kỷ băng hà cuối cùng. Nó giống tê giác hiện đại nhưng có bộ lông dày màu nâu dài vài cm để chống lại cái lạnh. Sừng của nó lớn hơn đáng kể so với tê giác hiện đại và có lẽ được dùng để đào bới tuyết tìm thức ăn cũng như để phòng vệ trước kẻ thù. Loài này có thị giác kém nhưng khứu giác và thính giác rất tốt. Khi bị đe dọa, nó sẽ lao tới kẻ thù không do dự. 10. Voi ma mút lông mượt. Voi ma mút lông mượt là họ hàng đã tuyệt chủng của voi ngày nay, sống trong kỷ băng hà cuối cùng. Chúng có thể đã chết do biến đổi khí hậu, thay đổi nguồn thức ăn hoặc bị con người săn bắn. Chúng cao từ 2,5 đến 3,3 mét và nặng tới 8 tấn. Không giống như voi hiện đại, chúng có đôi tai nhỏ hơn để thích nghi với khí hậu lạnh. Cặp ngà dài 4,5 mét của chúng được sử dụng để chiến đấu và đào tuyết tìm thức ăn. Voi ma mút là động vật ăn cỏ, chủ yếu gặm cỏ nhưng cũng ăn các loại cây và hoa khác. Dù những sinh vật kỳ vĩ của kỷ băng hà đã biến mất từ hàng ngàn năm trước, dấu ấn của chúng vẫn còn đó, in sâu trong hóa thạch, di truyền học và thậm chí trong trí tưởng tượng của chúng ta. Chúng là minh chứng cho một thời kỳ hoang dã, nơi thiên nhiên thử thách mọi loài bằng sự khắc nghiệt của băng giá. Nhưng điều gì đã thực sự dẫn đến sự tuyệt chủng của chúng? Biến đổi khí hậu, sự cạnh tranh hay bàn tay của con người? Câu trả lời vẫn còn là một bí ẩn. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận và đừng quên nhấn thích, đăng ký kênh để khám phá thêm những câu chuyện hấp dẫn về thế giới tự nhiên.